Hôm nay chia sẻ với các bạn kiểm tra khi phun và bơm con mình rêu của đầu kéo CPC nha. Các bạn cùng xem. Xe này ở tình trạng là thiếu áp reo và nổ có trắng, dàn nhông cam nó sẽ hú. Mình đã thả bơm rồi, đây là ống cam. Hơi tối chút xíu. Khi mình đã tháo ra. Thay đầu kim, và test kim.
Chưa đâu. Sau khi đã lắp bơm cơ áp và kim đã xong, thử coi đèn chết có gì. Rồi, ok. Rồi, đặt ngang thôi. Đạp coi tốc độ tôi mấy nhiêu. Rồi lên ra. Ra luôn. Rồi tắt máy để lại rồi. Để lại cái đèn báo lỗi con. Rồi ok, đây. Rồi tạm ổn nha quý vị. Rồi nét luôn. Rồi ok. Giờ hai cái bên kiểm tra phần kết ổn nha các bạn. Lại bơm cơ áp. Con sắc ma này cũng bơm cơ áp luôn. Lấy máy đi phát Tính à. Máy trong xe Tính.
coi. Nhồi coi.